Người hâm mộ của cặp đôi này liên tục kêu gọi một sự hợp tác thứ hai, nhưng khả năng Trương Lăng Hách và Điền Hy Vi tái hợp là rất thấp. Trong quá trình quay phim Theo đuổi ngọc, thù lao của họ đã bị giảm mạnh. Trương Lăng Hách nhận được 3,5 triệu nhân dân tệ, còn Điền Hy Vi 3 triệu nhân dân tệ. Toàn bộ kinh phí đều dành cho sản xuất. Lời chúc mừng tại bữa tiệc ăn mừng, chúc mừng Theo đuổi ngọc đạt 1 tỷ lượt xem, không thể xóa bỏ mối hận thù kéo dài 9 năm. Trương Lăng Hách đang thăng tiến mạnh mẽ trên đấu trường thương mại, trong khi Điền Hy Vi lại phải vật lộn để xây dựng hình ảnh trước công chúng. Con đường của họ chắc chắn sẽ rẽ nhánh. Những cặp đôi trong ngành giải trí luôn chỉ là một âm mưu giữa vốn và kịch bản. Tháng 4 năm 2026, tại một khách sạn ở Bắc Kinh, bữa tiệc ăn mừng Theo đuổi ngọc. Trương Lăng Hách ngồi bên trái bàn chính, còn Điền Hy Vi ngồi bên phải, ngăn cách bởi một số nhà sản xuất và giám đốc điều hành nền tảng. Suốt cả bữa tiệc, hai người không hề nhìn nhau, cũng không nói chuyện. Cảnh tượng kịch tính nhất xảy ra trong buổi lễ nâng ly chúc mừng. Hai người quản lý của họ, Suizo và Gong Nguyen, cũng ly và mỉm cười. Bức ảnh họ cũng ly lan truyền khắp mạng internet ngay đêm đó. Một cuộc hòa giải thế kỷ là cách người hâm mộ mô tả bức ảnh này. Nhưng những người trong ngành giải trí biết rằng câu chuyện đằng sau bức ảnh này phức tạp hơn nhiều so với vẻ bề ngoài. Năm 2017, Suizo và Gong Nguyen nảy sinh mâu thuẫn về thứ tự xuất hiện trong phim truyền hình Hoa Đỗ Quyên trong mưa. Khi đó, Suizo đại diện cho Lee Y-tong, trong khi Gong Nguyen đại diện cho Jen Lun. Vấn đề thứ tự xuất hiện giữa hai bộ phim đã đưa mâu thuẫn của họ lên hàng đầu. Trong 9 năm tiếp theo, hai người này gần như trở thành đối thủ được công nhận rộng rãi trong ngành, tranh giành nguồn lực, đàm phán thứ tự xuất hiện và tiến hành các chiến dịch bôi nhọ chống lại các nghệ sĩ của đối phương. Việc quay phim Theo đuổi ngọc đánh dấu sự hợp tác đầu tiên của họ sau 9 năm. Nói chính xác hơn, đó là một sự hợp tác bắt buộc. Trước khi bắt đầu quay phim Theo đuổi ngọc vào năm 2024, hai ekip đã bế tắc về thứ tự xếp hạng trong suốt 2 tháng trời. Giải pháp cuối cùng là không có thứ tự xếp hạng cụ thể, được ghi trên tất cả các tài liệu chính thức. Dù có vẻ trang trọng, thực chất đó là kết quả của việc cả hai bên đều không muốn thỏa hiệp. Không cần phải nói, trên phim trường, sau khi Trương Linh Hà và Điền Hy Vi hoàn thành cảnh quay chung, các nhân viên đã cố tình sắp xếp cho họ nghỉ ngơi riêng, và thậm chí không có một bức ảnh nào được chụp chung vào ngày kết thúc quay phim. Điều này không phải là bí mật trong ngành. Một nhà sản xuất đã nói riêng rằng việc có hai diễn viên này cùng nhau giống như có hai đứa trẻ với mối thù dai dẳng, khiến đạo diễn và nhà sản xuất khó tính nhất. Lời chúc mừng tại bữa tiệc kết thúc quay phim không chỉ tượng trưng cho hơn 1 tỷ lượt xem của Theo đuổi ngọc, mà còn là sự bù đắp cho mối thù kéo dài 9 năm. Lời chúc mừng của Từ Nghi Xuyên và cùng Vũ Hán giống như một phép lịch sự trong kinh doanh hơn là một sự hòa giải, mà chỉ là một sự đồng thuận tạm thời về việc chia sẻ lợi nhuận của bộ phim. Nhưng liệu sự đồng thuận này có thể tiếp tục với bộ phim tiếp theo? Câu trả lời gần như chắc chắn là không. Sau Truy đuổi ngọc, sự nghiệp của Trương Linh Hà và Điền Hy Vi bắt đầu rẽ nhánh rõ rệt. Trước tiên, hãy xem xét Trương Linh Hà. Năm 2025, anh tham gia bộ phim Quá nhiều thứ hai, một bộ phim có doanh thu quảng cáo gây chấn động ngành công nghiệp, vượt quá 120 triệu nhân dân tệ và phá kỷ lục doanh thu quảng cáo cho các bộ phim phát sóng cùng thời điểm. Tuy nhiên, sau khi phát hành, phim chỉ nhận được đánh giá 5.0 trên Zuban, danh tiếng gần như sụp đổ hoàn toàn. Doanh thu quảng cáo cao nhưng đánh giá thấp từ giới phê bình đã gửi một tín hiệu rõ ràng đến Trương Linh Hà. Thị trường công nhận giá trị thương mại của anh, nhưng khán giả vẫn nghi ngờ về khả năng diễn xuất của anh. Sau đó, anh tham gia bộ phim Phượng Hoàng trở lại, đóng cùng Lâm Vân. Dựa trên thông tin kịch bản được công bố, đây lại là một nhân vật lạnh lùng khác. Giới chuyên gia trong ngành phân tích rằng chiến lược hiện tại của Trương Linh Hồn rất rõ ràng, theo đuổi sự nổi tiếng thương mại, trước tiên là đảm bảo thị trường và nhận diện thương hiệu, sau đó dần dần xây dựng danh tiếng cá nhân. Theo chiến lược này, anh ấy cần một quá trình tách rời khỏi hình tượng diễn viên, giảm bớt sự liên kết sâu sắc với bất kỳ nữ diễn viên nào, để các thương hiệu và nền tảng có thể thấy được giá trị độc lập của anh ấy. Giờ hãy nhìn vào Điền Hy Vi. Quỹ đạo của cô ấy gần như trái ngược với Trương Linh Hồn. Năm 2025, vai chính của cô trong Tội phạm IQ thấp đạt rating 8.2 trên Zuban, nhận được nhiều lời khen ngợi, và nhiều khán giả và nhà phê bình bắt đầu đánh giá lại khả năng diễn xuất của cô. Tuy nhiên, vấn đề nằm ở hiệu quả quảng cáo kém của bộ phim, với tỷ lệ quảng cáo sản phẩm chỉ bằng khoảng 1/2 so với các bộ phim truyền hình nổi tiếng khác phát sóng cùng thời điểm. Bộ phim tiếp theo của cô, Bạn gái thiên tài, dù đóng vai chính, lại có kết quả quảng cáo và đánh giá của giới phê bình còn tệ hơn, trực tiếp khiến mức lương sau đó của cô giảm từ 750.000 nhân dân tệ xuống còn 400.000 nhân dân tệ. Tình hình của cô ấy rất khó khăn. Cô ấy đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ giới phê bình, chứng minh khả năng diễn xuất của mình, nhưng doanh thu quảng cáo lại không đủ để cô ấy đảm nhận vai chính trong một bộ phim truyền hình. Điều cô ấy cần là những dự án có sức hút thương mại hơn để chứng minh khả năng đánh vấp một bộ phim truyền hình, chứ không phải quay lại với một cặp đôi màn ảnh đã được định sẵn. Hai người này, một người chạy đua đến thành công thương mại, người kia vật lộn để được giới phê bình đánh giá cao, về cơ bản đã đi theo những con đường khác nhau.
ép họ trở lại cùng một bộ phim sẽ là một bước thụt lùi đối với Trương Linh Hà và không phù hợp đối với Điền Hy Vi. Thái độ của thị trường vốn đối với vấn đề này lý trí hơn bất kỳ người hâm mộ cặp đôi màn ảnh nào. Thành công của Bô Sao theo đuổi Ngọc Bô Sao là kết quả của thời điểm hoàn hảo, hoàn cảnh thuận lợi và sự kết hợp của nhiều yếu tố. Bản thân dự án có nền tảng IP mới mẻ vững chắc, đội ngũ đạo diễn quản lý tốt, không có đối thủ cạnh tranh mạnh trong suốt thời gian phát sóng, và sự ăn ý giữa hai diễn viên chính thực sự tốt. Tuy nhiên, bất kỳ nhà đầu tư nào cũng biết rằng thành công như vậy rất khó để lặp lại. Vấn đề hiện tại là, nếu Trương Linh Hà và Điền Hy Vi tái hợp, thì kịch bản dự án cần được viết như thế nào? Viết phần tiếp theo sẽ làm tăng kỳ vọng của khán giả lên quá cao, làm tăng đáng kể nguy cơ thất bại. Phát triển một IP mới đòi hỏi phải xây dựng lại lòng tin. Quan trọng hơn, mâu thuẫn lâu năm giữa các quản lý của hai diễn viên có thể trở thành quả bom hẹn giờ đối với tiến độ dự án. Các công ty sản xuất hàng đầu như Gia Hưng Truyền thông, Ánh Sáng Ban Ngày và Hoa Hóa Truyền thông đều có hệ thống đánh giá rủi ro rất tinh vi khi lựa chọn diễn viên chính. Một quy tắc rõ ràng là, các dự án có mâu thuẫn lịch sử giữa các quản lý của diễn viên chính cần được xem xét cẩn thận, hoặc thậm chí loại bỏ hoàn toàn. Lý do rất đơn giản, những dự án như vậy dễ gặp vấn đề trong quá trình quay phim và quảng bá do sự can thiệp của quản lý, dẫn đến thiệt hại về danh tiếng dự án và lãng phí vốn đầu tư. Quan trọng hơn, cả hai diễn viên đều tăng lương đáng kể sau Đô Sao theo đuổi Ngọc Bô Sao. Giá cát xê của Trương Linh Hà đang tiến gần đến mức của các nam diễn viên hàng đầu. Trong khi đó, lương của Điền Hy Vi giảm do phản ứng tiêu cực của bạn gái thiên tài, nhưng giá cát xê của cô vẫn ở mức cao. Tổng lương của hai diễn viên chính, cộng với chi phí sản xuất, đã nâng tổng vốn đầu tư cho bộ phim lên ít nhất 80 triệu nhân dân tệ. Các nhà đầu tư thích đầu tư vào một dự án ổn định hơn là một dự án có tiềm năng thành công hoặc thất bại. Hơn nữa, lợi ích từ việc ghép đôi diễn viên trên màn ảnh có hiệu quả biên giảm dần. Các cặp đôi Bu Cho Sin và Wang Hedi trong Cang Lan Doen năm 2023 và Inji và Sang Wani trong Trang Siêng Sin năm 2024 đều rất nổi tiếng trong suốt thời gian phát sóng các bộ phim của họ, nhưng không ai trong số họ tái hợp. Không phải là họ không muốn, mà là họ không dám. Việc ghép đôi quá nhiều có thể dẫn đến sự nhàm chán của khán giả và thậm chí là phản ứng tiêu cực từ người hâm mộ. Đã có những bài học trong ngành, sau khi một cặp đôi nào đó hợp tác trong hai bộ phim, tỷ lệ người xem của mùa thứ hai thực tế thấp hơn mùa đầu tiên, bởi vì khán giả đã cảm thấy nhàm chán. Đội ngũ của Giang Linh và Tiên Diêu nên lưu ý điều này. Tính đến tháng 8 năm 2026, bộ phim chưa phát hành của Trương Linh Hà là Đô Sao Quý Luân Đô Sao, đóng cùng Lâm Vân. Các bộ phim chưa phát hành của Điền Hy Vi bao gồm Nô Sao Gia Kim Trai Đô Sao, nhưng không có phim nào có sự tham gia của Trương Linh Hà. Hai người hầu như không có tương tác công khai nào, thậm chí không theo dõi nhau trên Weibo. Sau khi tiệc ăn mừng kết thúc, ly được đặt xuống và mọi người giải tán. Thành công vang dội của Đô Sao Trương Vũ Bô Sao khiến nhiều người lầm tưởng rằng giữa hai người có một mối liên hệ tình cảm đặc biệt. Nhưng cuối cùng, các cặp đôi nổi tiếng luôn là sản phẩm của công việc và tiếp thị. Sự ngọt ngào mà khán giả nhìn thấy được tạo nên bởi đạo diễn, biên kịch, biên tập viên và đội ngũ quảng bá. Sự tương tác giữa hai người được viết kịch bản, biên tập và khuếch đại bởi các tài khoản tiếp thị. Điều thực sự quan trọng là tính toán của người đại diện, đánh giá rủi ro của nhà đầu tư và kế hoạch sự nghiệp của nghệ sĩ. Vào đêm tháng 4 năm 2026, tại một khách sạn ở Bắc Kinh, sau bữa tiệc liên hoan, Trương Lăng Hách rời đi bằng cửa phụ, trong khi Điền Hy Vi rời đi bằng cửa chính.